Chào mừng các bạn đến với khóa học lập trình view với EDMC đẹp. Trong bài học ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục phần Reactive. Hôm trước thì chúng ta đã được học cái Ref. Thì qua bài học ngày hôm nay chúng ta sẽ làm quen với Reactive. Reactive cũng là một tính năng của view dùng để tạo ra các reactive state, hay là gọi là các trạng thái phản ứng. Vậy thì Reactive nó khác gì với Ref? Chúng ta cùng tìm hiểu trong một ngày hôm nay nha. Thì Reactive nó cũng được dùng để tạo ra cái reactive state, nhưng nó được sử dụng cho object hoặc là array. Nó hoạt động giống như Ref nhưng phù hợp hơn với những cái object phức tạp vì nó không cần cái value để truy cập. Chúng ta cùng xem ví dụ sau. Mình sẽ xóa mấy cái này cho nó đơn giản. Chúng ta tạo một cái user reactive. Reactive thì sẽ chứa một cái object. Object này chúng ta sẽ đặt là name là id, tuổi là ok. Chúng ta sẽ import reactive vào. Ok. Ở đây chúng ta sẽ ok. Ok, chúng ta để hiển thị nó lên và ok. Đấy, các bạn có thể thấy nó là hiển thị lên. Bây giờ để sử dụng cái reactive này thì các bạn sẽ thấy ở đây chúng ta đã khai báo một cái object user chứa một object trong cái reactive, và chúng ta dùng template để hiển thị nó lên. Thì khi hiển thị nó lên trong template, tương tự như reactive, nó cũng tự động unwrap, cho nên chúng ta sẽ không cần chấm value chấm gì ở đây. Nhưng các bạn hãy nhớ lại ở đầu bài học tôi có nói là reactive nó hoạt động giống Ref nhưng phù hợp với các object phức tạp, bởi vì nó không cần chấm value để truy cập. Tức là ở đây khi sử dụng nó, chúng ta muốn thay đổi nó, chúng ta có thể tạo một sự kiện thay đổi thử này. Update values. Ta có thể user tăng cái giá trị. Chúng ta có thể thấy ở đây khác với bài học hồi nãy, bài học trước đây của chúng ta là chúng ta không có thêm value vào như Ref, mà chúng ta truy cập trực tiếp thuộc tính của nó luôn. Đây, chúng ta thử xem. Đấy, các bạn có thể thấy nó hoạt động. Các bạn thấy chưa? Đó. Còn nếu chúng ta thì nó sẽ báo lỗi ngay, là bởi vì trong cái object của chúng ta không có giá trị value. Chúng ta truy cập nó như một object bình thường. Vậy thì so sánh Ref và Reactive, chúng ta có một số thông tin như sau. Thứ nhất là về data type, thì kiểu dữ liệu thì Ref nó sẽ sử dụng với hầu hết là các cái object mà chúng ta hay sử dụng. Hầu như là chúng ta hay sử dụng như là string, number, boolean hoặc là object. Còn reactive thì chúng ta có thể dùng cho object, array. Thứ hai là về cái access, cái cách truy cập. Thì để truy cập với Ref chúng ta sẽ sử dụng value, còn với reactive chúng ta sẽ truy cập thẳng vào thuộc tính của nó. Ví dụ như chúng ta truy cập thẳng vào thuộc tính của nó là user.x. Về cách cập nhật dữ liệu thì với Ref chúng ta sẽ cập nhật thông qua cái value,
Còn với reactive thì chúng ta cập nhật thẳng các thuộc tính của nó. Về cái unwrap, khi chúng ta sử dụng với template thì cả rep và react thì đều hỗ trợ. Nghĩa là chúng ta không cần phải tự động nó làm, chúng ta chỉ việc khai báo nó như một cái, sử dụng nó như một cái biến đơn giản thôi. Và cái khả năng thay thế toàn bộ cái object thì với rep chúng ta có thể sử dụng, chẳng hạn như là chúng ta thay thế nó lại. Nhưng với reactive thì chúng ta phải cập nhật từng thuộc tính. Chẳng hạn như chúng ta có cái object user này, bây giờ chúng ta thử cập nhật nó lại. Chúng ta thử cập nhật nó lại. Đây chúng ta khai báo constant, khai báo less thì nó sẽ được update lại. Ok. Rồi. Có nghĩa là bây giờ khi chúng ta click vào cái nút click me này thì theo như những gì chúng ta nghĩ, chúng ta đoán được là cái object user này sẽ được thay thế bằng object giá trị như ở dưới này, là nó không còn là id nữa mà sẽ là Alex. Ta sẽ xem thử nào. Đấy, nó không hoàn toàn thay đổi. Để chắc ăn thì chúng ta thêm một cái log vào đây. Để biết được rằng function của chúng ta được gọi. Các bạn thấy function được gọi nhưng object không thay đổi. Đó là vì reactive không hỗ trợ chúng ta thay đổi toàn bộ object, mà chúng ta phải tiến hành thay đổi cho đúng. Đó là user name, chúng ta phải thay đổi từng thuộc tính. Đó, thì nó mới nhận. Cái điều này nó có tác dụng như thế nào? Chúng ta có thể biết là nếu chúng ta sử dụng rep cho những object phức tạp thì giả sử như cái màn hình chúng ta render rất là nhiều data cho một object phức tạp, nhưng chúng ta chỉ có cập nhật một cái thuộc tính trong cái object đó, mà chúng ta phải dùng rep thì chúng ta phải thay đổi toàn bộ, phải render lại toàn bộ tất cả những cái không liên quan khác. Còn nếu chúng ta dùng reactive thì khi chúng ta thay đổi cái gì thì nó render lại cái đó thôi. Đấy, thì nó giúp cho chúng ta tăng cái performance trong cái quá trình render data khi sử dụng các cái reactive state. Ngoài ra chúng ta có thể kết hợp reactive với toRep để dễ dàng sử dụng. Vì khi chúng ta cần truy cập từng thuộc tính riêng biệt thì chúng ta có thể dùng toRep. Chẳng hạn như ở đây chúng ta có cái thuộc tính là name và s của cái object này, thì chúng ta có thể khai báo toRep import vào từ user. Và bây giờ sử dụng lại thì chúng ta sử dụng nó như một cái rep bình thường. Ok. Đấy, nó vẫn hoạt động. Đó. Trong trường hợp chúng ta muốn convert các cái thuộc tính của reactive sang rep, chúng ta có thể sử dụng toRep và chúng ta sử dụng nó như những cái rep bình thường. Điều này rất là có giá trị khi chúng ta có những cái object nó rất là phức tạp. Đấy, nó như tôi nói hồi nãy là ví dụ chúng ta có một cái data table nó rất là nhiều thông tin, nhưng mà chúng ta chỉ cần thay đổi một thông tin của một cái round nào đó chứ không phải toàn bộ cái data table, thì nếu như chúng ta dùng rep chúng ta phải thay lại hoàn toàn bộ cái object đó. Còn nếu dùng reactive thì chúng ta chỉ cần thay đổi cái thuộc tính của cái round đó thôi. Ok. Bây giờ mình sẽ làm một cái ví dụ rõ ràng hơn về cách mà rep và reactive nó hoạt động với các object để các bạn rõ hơn nha. Thì đầu tiên mình sẽ tạo ra một cái giao diện mới. Mình sẽ xóa hết các cái mã nguồn
giữ lại cái import thôi cho chúng ta dễ nhìn. Ok. Mình sẽ vào class. Ok. Trong cái div này thì mình sẽ bỏ một cái thẻ h3 với class là ok. Bỏ tiếp một cái thẻ p. P có name user reactive name. Ta sẽ khai báo một cái user reactive. Ok, chúng ta sẽ cho nó vào 2 dấu đây, hoặc một chọn. Ok. Một cái button. Button này tên là update reactive. Ok. Tự chúng ta có một cái div khác. Cái này sẽ sử dụng reps chúng ta copy lại khai báo. Ok, bổ sung thêm cho cái tuổi nữa. Ok. Rồi, và có thể thấy được là đây là cái giao diện mà chúng ta sẽ cần. Khi chúng ta nhấn vào nút update thì sẽ xem cách hoạt động. Bây giờ chúng ta sẽ cấu hình cái sự kiện. Khi nhấn vào nút update reactive thì chúng ta sẽ gọi cái sự kiện update reactive. Nó sẽ một cái log reactive update. Ok, cái cách mà rep nó hoạt động với object sẽ là thay đổi từng cái reactive user reactive update. Ok, user reactive. Chúng ta update cái nào chúng ta update cái đó. Tương tự chúng ta tạo cái sự kiện cho rep. Thì với rep nó hỗ trợ chúng ta đơn giản hơn, đó là ta thay báo toàn bộ cái object đó luôn. Ok, và gắn sự kiện vào đây. Chúng ta chạy thử xem. Khi mình click vào update reactive thì chúng ta có thể thấy nó được update đúng như những gì chúng ta đã viết. Còn với rep, khi chúng ta nhấn vào update rep, ta có thể thấy nó cũng được cập nhật đúng như những gì chúng ta đã viết. Nhưng cái cách cập nhật của nó các bạn có thể thấy với reactive thì nó sẽ cập nhật cho từng cái property của object. Còn với rep thì chúng ta sẽ thay thế cả một cái object cũng được. Điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là trong trường hợp mà chúng ta muốn cập nhật toàn bộ một cái object lớn chỉ để cho một cái lần render dữ liệu thì chúng ta sẽ sử dụng cái rep. Còn với reactive, khi chúng ta chỉ thay đổi những cái thuộc tính nhỏ của một object phức tạp thì chúng ta sẽ sử dụng nó.
mà không cần phải thay đổi toàn bộ cái giá trị của object đó để giảm thiểu cái sự ảnh hưởng về performance. Đó là cái mình muốn truyền tải với các bạn trong cái tutorial này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Mong rằng qua tutorial này các bạn sẽ hiểu hơn về cách sử dụng Ref và Reactive trong lập trình view. Cảm ơn các bạn.